Chào mừng mọi người quay trở lại kênh Handmade của Bucasau. Hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn cho mọi người móc một mẫu mô hình nhà nắm như thế này. À, Đây, ở đây mình có làm một cái nút. À, Mẫu này thì các bạn có thể làm để mà trang trí bàn học, bàn làm việc, hoặc là để đựng mấy món đồ linh tinh nhỏ nhỏ. Như mình là mình sẽ đựng mấy hạt trâu như thế này nè. Đây, mẫu này thì mình làm như một cái ngôi nhà thì nó có cửa lớn nè, rồi cửa sổ. Mình thêu một số cái cây cỏ xung quanh ha. Rồi về phần nguyên liệu để mà làm mẫu này á, thì mình sử dụng các màu len như thế này. Ở đây mẫu mình làm sẵn là màu cam, nhưng mà mình sẽ hướng dẫn mọi người làm là cái phần nắm này nè sẽ là màu đỏ ha. Rồi đỏ là phần nắm, mình sử dụng là màu be để mà làm cái chân nắm, một ít màu nâu, một ít màu trắng để mà trang trí, và màu xanh để móc cửa ha. Rồi phần kim á, thì mình sử dụng 2 size kim. Móc thân chính là mình sử dụng kim có kích thước là 3.5. Còn mình móc các chi tiết á, trang trí mình có thể sử dụng kim 3mm hoặc là kim 2.5 ha. Mình có kèm theo là một cái nút hết như thế này. Các bạn có thì sử dụng, không có thì không cần thiết. Tại vì cái phần nắp này nè, mình không có cần phải có nút cũng được, nó vẫn giữ lại được ấy. Đây, mình đậy lại thì nó vẫn giữ lại được, nó không có cần phải hít lại. Nhưng mình làm cái nút thêm cho nó chắc chắn vậy thôi á. Rồi bây giờ mình bắt tay vào làm ha. Rồi đầu tiên hết là mình sẽ móc toàn bộ phần thân chính là bằng len chập đôi, với len là len 2mm mà mình chập đôi 2 sợi lại ha. Rồi sử dụng kim sẽ là kim 3.5mm. Rồi mình sẽ bắt đầu móc phần thân. Đầu tiên là tạo vòng tròn ma thuật và móc một mũi đây. Rồi mình sẽ móc vào đây là 6 mũi đơn. Một mũi thứ hai, mũi thứ ba, mũi thứ tư, mũi thứ năm và mũi thứ sáu. Rồi mình sẽ rút cái vòng tròn này lại. Sau đó là mình sẽ móc một mũi dời để mà kết hàng. Thì ở đây khi mà móc mũi dời, các bạn có thể là kẹp luôn cái sợi dây của cái vòng tròn ma thuật nè, mình kẹp vào đây để mà mình giấu chỉ luôn ấy. Mình sẽ giấu nó đi theo các cái chân móc. Rồi mình lên một bính để móc hàng thứ hai ha. Rồi hàng thứ hai mình sẽ móc với 2 mũi đơn chung một chân, và mình sẽ ký hiệu là mũi V. 2 mũi đơn đây, 2 mũi đơn chung một chân ở đây. Chân tiếp theo 2 mũi đơn chung chân nữa, và khi mà mình móc thì mình cũng đồng thời kẹp luôn cái cọng dây này vào ha. Mình kẹp vào vài mũi vậy đó, thì rồi mình sẽ cắt nó đi. 2 mũi đơn chung chân mình sẽ lặp lại 6 lần. Rồi bắt đầu hàng thứ ba, mình sẽ móc với công thức là
một mũi đơn, và chân tiếp theo sẽ làm 2 mũi đơn chung chân. Công thức này thường được viết là mũi X và mũi V ấy. Rồi bây giờ là mình sẽ lên một bính nè, một mũi đơn, một mũi X đấy. Rồi chân tiếp theo là 2 mũi đơn chung chân, thường được ký hiệu là mũi V. Rồi mình sẽ lặp lại cái cụm như thế này, một đơn và một cụm 2 mũi đơn chung chân nè. Đó. Như vậy mình sẽ lặp lại 6 lần cho đến hết hàng, là mình kết thúc hàng thứ 3. Rồi thì mình sẽ bắt đầu tăng tĩnh tiến như thế. Đó, mình tăng tĩnh tiến để mà nó đạt được cái kích thước mà mình muốn. Ở đây thì mình sẽ bắt đầu tăng từ một mũi X, một mũi XV, và bắt đầu mình sẽ tăng lên 2XV, rồi sẽ tăng là 3XV và đến 4XV. Đây mình kết hàng thứ 3 đến hàng thứ 4 sẽ là 2XV, hàng thứ 5 sẽ là 3XV và hàng thứ 6 sẽ là 4XV. Thì đến hàng thứ 6 thì mình sẽ dừng lại ha. Mọi người cứ móc cho đến hàng thứ 6 đi ha. Đây, mình đầu tiên là mình sẽ móc vài mũi ở hàng thứ 4. Một mũi đầu tiên, một mũi X thứ 2. Rồi, đến mũi tăng mình sẽ móc là 2 mũi đơn chung chân. Đó, là 2 mũi X, một mũi V. Rồi mình sẽ lặp lại như thế ở hàng thứ 4 ha. Rồi 2 mũi cuối cùng của hàng thứ 6 mình sẽ kết hàng. Rồi lên một bính. Bắt đầu từ hàng thứ 7 đến hàng thứ 9 thì mình sẽ móc toàn bộ làm các mũi đơn. Đó, mình móc một mũi đơn đầu tiên nè. Rồi mình sẽ móc toàn bộ nó là mũi đơn hết, không tăng không giảm. Hàng 7 đến hàng 9 thì nó là 3 hàng. Đó, mình sẽ móc như vậy. Rồi mình sẽ gặp lại mọi người khi mà móc xong 3 hàng này ha. Bắt đầu hàng thứ 10 mình sẽ lên một bính. Rồi sau đó mình sẽ móc là 5 mũi đơn. Tiếp theo là một mũi giảm thì được ký hiệu là chữ A đấy, một mũi giảm đây. Mình sẽ lấy chỉ qua 2 lần, mình móc qua. Rồi tiếp tục là 17 mũi đơn. 2 3 4 5 6 17 mũi đơn. Tiếp theo là một mũi giảm, mũi A đó, mình sẽ lấy chỉ 2 lần và kéo qua. Rồi tiếp tục các chân cuối cùng là mình sẽ móc là các mũi đơn hết. Ở chân cuối cùng này là 10 chân, mình còn lại 10 chân móc. Mình sẽ kết hàng lên một bính. Hàng thứ 11 bắt đầu bằng 14 mũi đơn.
mũi tiếp theo là một mũi giảm. Rồi sau đó sẽ là 15 mũi đơn nữa. Đây mình còn 3 chân cuối nè, mình sẽ móc một mũi giảm ở đây. Rồi mình sẽ còn một mũi cuối cùng, móc một mũi đơn ha. Rồi kết hàng. Hàng thứ 12 là hàng cuối cùng, mình lên một bính. Rồi mình sẽ móc các mũi đơn như bình thường, không tăng không giảm gì nữa ha. Mình móc cho đến hết cái hàng số 12 này là mình xong cái phần thân của cây nấm rồi đấy. Khi kết thúc hàng 12 với mũi dời kết này thì mình sẽ cắt một cái đoạn len dài ha. Mình cắt dài như thế này để mà mình lát nữa mình khâu vào phần đầu nấm ấy. Rồi. Sau khi mà mình hoàn thành xong thì nó sẽ có hình dạng như thế này. Rồi tới phần đầu nấm thì mình vẫn tiếp tục móc với kim 3.5 ha. Len cũng là chập đôi. Mình sẽ tạo vòng tròn ma thuật ha. Rồi móc vào đây 6 mũi đơn. 1 2 3 4 5 và mũi thứ 6. Rồi mình rút chặt lại, móc một mũi dời kết vào đây, lên một bính và mình sẽ tăng mỗi chân là 2 mũi đơn. 2 mũi đơn, lặp lại 6 lần. Kết thúc hàng thứ 2, mình có 12 mũi đơn. Rồi mình sẽ móc mũi dời qua đây ha. Rồi, kết hàng. Rồi bắt đầu hàng thứ 3. Thì hàng thứ 3 mình sẽ móc theo công thức như sau. Mình sẽ móc 2 mũi ít, 2 mũi đơn á, lần lượt 2 mũi đơn ở hai chân. Rồi một mũi tăng, là một mũi V đó, một mũi tăng ở đây. Thì cái công thức nó sẽ là 2x 1V. Mình sẽ lặp lại cái cụm này là 4 lần. 2x 1V ha. Đây 2x đây nè, một mũi V. Mình sẽ lặp lại như vậy cho đến hết hàng. Rồi tiếp theo là các hàng tiếp theo từ hàng thứ 4 cho đến hàng thứ 9 thì mình sẽ bắt đầu tăng tĩnh tiến ha. Mình tăng tĩnh tiến là mình sẽ tăng là 3x, rồi 4x, 5x, cho đến hàng thứ 9 sẽ là 8x 1V. Mình sẽ tăng đều như vậy ở mỗi hàng ha. Rồi bây giờ mình sẽ móc vài mũi ở hàng thứ 4 cho mọi người xem ha. Mình sẽ móc một mũi đơn đầu tiên theo công thức là 3x 1V, đó là mũi đơn thứ 2, rồi mũi đơn thứ 3 và đến mũi V là mũi tăng đây. Rồi mình cứ việc lặp lại như vậy thôi. Tăng tĩnh tiến là mình sẽ tăng dần đều như vậy đó. Rồi 3 mũi x, 1 mũi V. Rồi mọi người cứ móc ha, móc tiếp từ 3x cho đến 4x, rồi dần dần cho đến hàng thứ 9 là 8x. Rồi mình sẽ gặp lại nhau ở hàng thứ 9 ha.
bắt đầu hàng thứ 10 là mình sẽ móc theo cái công thức như sau. Mình sẽ móc là 7 mũi đơn và 1 mũi tăng. Đây, mình sẽ móc 7 mũi đơn ha. Một, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Rồi, 1 mũi tăng. Rồi mình sẽ lặp lại cái cụm là 7 mũi đơn và 1 mũi tăng. Lặp lại 5 lần cho đến hết hàng nha. Mình cứ móc như vậy cho đến hết cái hàng này. Tiếp tục ở hai hàng tiếp theo là hàng 11 và hàng 12 thì mình sẽ móc các mũi đơn mà mình không tăng nữa ha. Thì hàng 11 và hàng 12 mình sẽ móc toàn bộ là 45 mũi đơn. Rồi, mình cứ móc các mũi đơn như bình thường thôi. Bắt đầu hàng số 13 mình sẽ lên 3 bính. Sau đó là mình sẽ móc các mũi kép giảm mũi. Thì mình sẽ móc như thế này ha. Mình lấy chỉ nè, đưa qua chân móc, kéo lên. Rồi, lấy chỉ kéo qua một lần là móc được nửa mũi kép. Rồi, ở chân tiếp theo mình sẽ móc như vậy, lấy chỉ lên, kéo qua một lần. Đây. Rồi, có 3 vòng chỉ trên kim, mình sẽ kéo hết qua là mình đã móc xong một mũi kép giảm. Rồi, tiếp tục ha. Mình sẽ giảm 2 chân trở thành 1 chân. Đó là mình sẽ móc các mũi kép giảm để giảm 2 chân còn 1 chân ấy. Là ở đây là mình sẽ lấy chỉ nè, móc nửa mũi kép, rồi giữ đây. Lại lấy chỉ. Rồi móc nửa mũi kép nữa. Thì khi mình có 3 vòng chỉ trên kim như thế này thì mình sẽ kéo qua hết. Như vậy là mình sẽ lặp lại cái cách móc này 22 lần để mình giảm cái số mũi lại. Đây là mũi thứ 3. Rồi mình cứ tiếp tục như vậy cho đến hết hàng này thì mình sẽ còn lại là 22 chân mũi. Ở 2 chân cuối cùng mình sẽ giảm còn 1 chân. Rồi ở đây là mình sẽ kết hàng. Thì kết hàng thì đồng thời là mình sẽ cắt len và mình đổi màu len luôn. Đây, mình cắt len này. Mình kéo cái đoạn len này qua phía sau. Rồi mình sẽ bắt đầu hàng số 14 ha. Thì ở cái chỗ mà mình kết hàng nè, mình đâm kim qua. Rồi mình sẽ đổi thành màu be. Thì mình sẽ đưa cái chỉ này vào kim và kéo nó qua. Rồi lên một bính. Ở hàng này mình sẽ móc 23 mũi đơn. Mình móc mũi đơn đầu tiên nè. Rồi, các mũi đơn tiếp theo mình sẽ móc ở chân phía sau. Đây, cái mũi móc nó sẽ có 2 chân, chân trước và chân sau như thế này thì mình đây là chân trước nè. Phía này là chân sau. Thì mình sẽ móc ở chân phía sau này. Vừa móc mình đồng thời mình sẽ kẹp luôn cái sợi len thừa này vào. Đây, mình sẽ móc ha. Một mũi đơn nữa.
Rồi mình cứ móc như vậy, mình móc các mũi đơn thôi. Mình móc mà kẹp vài mũi vậy đó, rồi mình buông nó ra đi, mình móc không cho nó dễ. Rồi mình cứ móc như vậy cho đến hết cái hàng này ha. Rồi hết hàng 14 rồi, mình kết hàng qua đây. Rồi mình sẽ móc hàng số 15. Thì đầu tiên mình sẽ lên 2 bính. Và hàng 15 này mình cũng sẽ móc các mũi kép giảm y chang như hàng 13 vậy đó. Rồi bây giờ mình sẽ lấy chỉ nè. Và mình sẽ móc các mũi kép. Đây. Có 3 vòng chỉ trên kim này nè, mình sẽ kéo qua. Đó, làm được một chân. Rồi, tiếp tục. Thì mình cứ giảm như vậy, ở hàng này mình sẽ giảm còn lại là 11 mũi. Sau khi móc hết hàng 15 này, mình sẽ bắt đầu dồn gòn ha. Mình dồn gòn vào để mà mình móc tiếp hàng 16. Hàng số 16. Bây giờ là mình lên một bính. Và mình sẽ móc là các mũi đơn giảm mũi. Thì mình sẽ móc như thế này, lấy chỉ một lần, lấy chỉ lần thứ hai ở chân tiếp theo, rồi 3 vòng chỉ trên kim mình cũng kéo lại, lấy chỉ một lần, lấy chỉ lần thứ hai và kéo nó lại. Mình cứ tiếp tục giảm như vậy. Ở hàng này thì mình sẽ giảm được còn 5 mũi. Đó, mình giảm hết để rồi mà mình sẽ cắt chỉ và mình khâu nó lại luôn. Rồi mình giảm xong rồi. Tới chân đầu tiên mình sẽ kết hàng đây. Rồi, mình đã hoàn thành xong cái phần đầu nắm rồi nè. Rồi, mình sẽ hướng dẫn mọi người khâu nó lại ha. Bây giờ từ cái mũi mà mình kết hàng rồi nè, bắt đầu mình sẽ dùng kim nè, mình may ở cái chân phía ngoài này nè. Mình sẽ luồn qua cái chân phía ngoài thôi ha, đừng có luồn hết hai chân. Mình xỏ qua từng chân vậy đó. Rồi 5 chân. Mình sẽ xỏ hết 5 chân. Rồi này là mình sẽ rút mạnh tay lại thì nó sẽ nhỏ lại. Đây. Rồi thì cái đoạn này thì mình chỉ cần giấu vào bên trong thôi. Rồi như vậy là xong. Bây giờ thì mình sẽ hướng dẫn mọi người khâu ha. Ở đây là cái phần thân nắm nè, để mình cắt mình chừa lên nè. Bây giờ mình xỏ vào kim để mà mình may cho nó dính lại với cái phần đầu ấy. Rồi ở cái chân này mình kết hàng nè, mình sẽ đưa lên về phía sau. Rồi đây mình sẽ ướm lên, mình sẽ chú ý để cái phần cái đường mà mình kết hàng đó mình để vào đây. Rồi mình sẽ bắt đầu may cho nó dính lại rồi. Thì bây giờ là mình sẽ lấy một chân của bên đây, chân từ cái hàng cái mũi chân sau đó, mình bây giờ mình lấy cái phần mà còn lại đó, mình may vào đây.
mình may thì khoảng 4 hoặc 5 mũi gì đấy. Mình may khoảng 4 mũi nè, 4 mũi thì nó sẽ được như thế này, thì nó cũng đã là dính lại rồi. Cái này là mình chút nữa mình sẽ may cái nút phía trước nữa. Giống như cái phần này mình cũng may khoảng 4 mũi, tùy mọi người thích may 5 mũi thì may 5 mũi cũng được. Rồi mình sẽ may tiếp 1 mũi nữa ha. Rồi sau khi may 5 mũi rồi thì mình sẽ đưa lên vào phía trong nè, rồi mình sẽ giấu chỉ luôn để mình cắt chỉ. Rồi như vậy là được rồi đó, mình sẽ cắt chỉ nha. Và bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho mọi người móc cái phần mà để mà mình đơm cái nút vào ấy. Đó, thì mình sẽ đối chiếu từ cái phần mà mình may cho nó dính lại nè qua phía trước, của cái phần đầu nắm nè. Đó, mình sẽ đối chiếu ở đây, mình giữ đây ha. Đó, mình xác định là khoảng 3-4 mũi vậy. Đây mình sẽ đưa kim vào cái chân này, rồi mình sẽ kéo chỉ qua lên 2 bính ha. Rồi mình sẽ móc các mũi kép thôi, 1 mũi kép nè. Rồi chân tiếp theo mình cũng móc mũi kép. Nó hơi khó cầm thôi. Khoảng 4 chân đi. Rồi mình sẽ lên 2 bính rồi quay lại, mình tiếp tục móc các mũi kép thôi. Tới đây thì mình sẽ kết lại và mình cắt len. Tiếp theo thì mình sẽ móc cái phần nút tròn để trang trí trên cái đầu nắm nè. Mình móc cái nút tròn lớn này và cái nút nhỏ này nha. Thì ở đây mình sẽ sử dụng len là mình móc 1 sợi, mình không chập nữa ha, sợi màu trắng. Kim thì mình dùng là kim 300mm. Rồi bắt đầu ha. Thì móc nút nhỏ trước thì mình sẽ tạo vòng tròn ma thuật nè. Rồi lấy len mình 1 bính, rồi mình sẽ móc vào đây là 6 mũi đơn. Không, mình móc vào đây là 8 mũi đơn. 8 mũi, 6 nè, 7, 8. Rồi mình rút cái vòng tròn này lại. Mình sẽ móc mũi dời qua chân đầu tiên này là xong một cái.
cắt len ha. Rồi. Rồi mình sẽ móc 6 cái nút tròn nhỏ này, 6 hay 7 gì đó tùy mọi người thích móc nhiều hết, tầm 6 là trang trí được rồi. Rồi. Bây giờ là mình sẽ móc cái nút lớn, thì mình cũng tạo vòng tròn ma thuật. Sau đó là mình lên 2 bính và mình sẽ móc vào đây là 10 mũi kép, 10 mũi. Mũi kép rồi. Rồi mình cũng rút cái vòng tròn này lại và móc mũi dời qua đây. Rồi sau đó là mình cắt len. Rồi xong cái nút lớn này mình có thể móc 1-2 nút. 2 nút. Rồi tiếp theo là thì mình sẽ móc cái phần cửa lớn và cửa sổ ha. Thì cửa lớn và cửa sổ thì mình thấy là nên dùng kim là 2.5 thôi. Thì như vậy thì nó sẽ nhìn nó sẽ sắc sảo hơn. Thì mình sẽ bắt đầu móc cửa lớn trước đi ha. Lên màu nâu cửa lớn thì mình sẽ móc là 7 mũi bính. Mũi bính nè. Rồi mình sẽ quay lại mình móc vào chân thứ hai 1 mũi đơn, 2 mũi đơn, 3 mũi đơn, 4 mũi và 5 mũi. Rồi ở chân cuối cùng này mình sẽ móc 3 mũi đơn chung chân. Rồi qua bên phía đối diện này mình sẽ móc xuống là 4 mũi đơn, 3, 4 đây nè. Rồi chân cuối cùng này mình sẽ móc là 2 mũi đơn chung chân nè. Rồi hàng đầu tiên này thì mình sẽ không có kết hàng ha. Rồi mình tới đây rồi thì mình sẽ lên một bính và mình quay lại, mình sẽ móc tiếp là 6 mũi đơn lần lượt ở từng chân ha. 3, 4, 5 và chân thứ 6. Rồi ở 3 chân này, 3 chân tiếp theo mình sẽ móc là 3 mũi tăng, 3 mũi tăng là 3 mũi V đấy, 2 mũi đơn chung chân nè, lặp lại 3 lần. Rồi còn lại các chân còn lại mình sẽ móc mũi đơn hết bình thường. Còn lại 5 chân ha. Rồi ở đây mình sẽ tiếp tục quay lại, mình lên một bính và mình quay lại. Rồi mình sẽ móc 5 mũi đơn lần lượt. 3, 4, 5. Rồi tới đây mình sẽ móc 1 mũi đơn và 1 mũi V, lặp lại 3 lần. 1 cộng mình lặp lại lần thứ hai này nè. Rồi lặp lại lần thứ 3, 1 mũi đơn và 1 mũi V tăng. Rồi các chân còn lại mình sẽ móc mũi đơn bình thường không tăng nữa ha. Còn lại 6 chân. Rồi đến đây là mình sẽ cắt len luôn. Mình hết hàng này là sao, mình tạo xong cái cửa này mình sẽ cắt len luôn. Đây. Rồi ở đây mình sẽ sử dụng một ít len màu nâu đậm ha, để mình thêu cái phần tay nắm cửa và mình trang trí thêm để cho cái cửa này nhìn nó đẹp hơn ấy. Rồi
mình sẽ thêu để tạo hình. Cứ theo cái đường của cái thân mũi móc ấy để tạo nên những cái tạo hình cho cái cửa thôi. Mình sẽ đi theo cái vòng cung thôi. Sẽ bắt đầu móc phần cửa sổ thì mình sử dụng màu len là màu xanh ha. Đầu tiên thì mình sẽ lên 5 mũi bính. Rồi mình sẽ quay lại móc từ chân thứ hai 3 mũi đơn. Rồi, ở chân cuối cùng này mình sẽ móc 3 mũi đơn chung chân. Mình sẽ quay qua bên đối xứng này, mình móc tiếp 2 mũi đơn lần lượt ở hai chân ha. Một đơn, rồi 2 đơn. Ở chân cuối mình sẽ móc một mũi V là 2 mũi đơn chung chân nữa đó. Rồi mình sẽ kết hàng vào chân đầu tiên bên đây. Chân đầu tiên bên đây này mình kết hàng ha. Rồi mình sẽ lên một bính. Ở hàng thứ hai mình sẽ móc như thế này. Chân đầu tiên này mình sẽ móc một mũi V, 2 mũi đơn chung chân, rồi một mũi V đây. Rồi tiếp theo mình sẽ là 2 mũi, tiếp theo 2 mũi đơn lần lượt. Rồi ở cái cụm mà 3 mũi đơn chung chân ở dưới đó, bây giờ là mình sẽ bắt đầu tăng mũi lên. Ở mỗi chân mình sẽ móc 2 mũi đơn chung chân, lặp lại 3 lần ha. Rồi mình đã qua bên đối xứng rồi nè. Rồi mình sẽ móc lần lượt 2 mũi đơn. Rồi còn lại hai chân cuối cùng mình sẽ móc 2 mũi đơn chung chân ở mỗi chân, lặp lại 2 lần là 2 mũi V đấy. Rồi xong mình sẽ kết hàng. Rồi lên hàng thứ ba mình sẽ lên một bính. Ở cái cụm dưới này, hai chân này mình sẽ móc như sau. Chân đầu tiên móc một mũi đơn, chân thứ hai móc một mũi V. Này. Rồi hai chân tiếp theo móc 2 đơn lần lượt. Rồi ở cái cụm là 3 mũi V ở dưới đó, bây giờ mình sẽ móc như thế này. Một mũi đơn ở chân đầu tiên, chân thứ hai là một mũi V. Mình sẽ lặp lại cái cụm một đơn một V này 3 lần ha. Rồi ở đây mình hết len, mình sẽ nối len. Rồi một mũi đơn rồi, bây giờ là một mũi V, lặp lại lần thứ hai nè. Rồi cụm lần thứ ba, một mũi đơn, một mũi V. Rồi đã xong cái vòng này, mình sẽ móc 2 mũi đơn ở hai chân kế tiếp. Rồi mình sẽ đến cái cụm là còn 4 chân này, mình sẽ móc như thế này ha. Một mũi đơn, một mũi V. Rồi lặp lại tiếp, một mũi đơn và một mũi V. Rồi ở đây mình sẽ kết hàng và mình bắt đầu cắt len để mình đổi màu len ha. Mình kéo cái đoạn len này xuống. Cái len thừa này mình cắt đi.
ở đây mình sẽ đổi màu len. Thì ở cái chân đầu tiên luôn, cái chân khách hàng đó, mình sẽ nối cái len màu nâu vào. Rồi, kéo lên một bính. Rồi mình sẽ tiếp tục móc tăng tịnh tiến thôi. Ở đây là mình có một mũi đơn đầu tiên nè, mình sẽ móc một mũi đơn. Rồi chân tiếp theo mình cũng móc một mũi đơn nữa. Rồi đến cái chân thứ ba này là mình sẽ bắt đầu tăng một mũi V. Rồi hai chân kế đến là 2 mũi đơn lần lượt. Rồi bây giờ mình sẽ đến cái vòng này, mình sẽ tăng 2x 1V. 2x là 2 mũi đơn nè. Rồi 1V nè. Rồi mình sẽ lặp lại 2x 1V thêm 2 lần nữa ha. 2x 1V. Rồi 2x 1V là mình đã lặp lại 3 lần rồi đó. Rồi tới cái đường bên đối xứng thì mình sẽ móc 2 mũi đơn lần lượt ở đây. Xong mình lại vào cái cụm mà 2x 1V nữa nè. Rồi mình bắt đầu móc 2x 1V nữa. 2x và 1V một lần rồi nè, lần thứ hai nè. 2x rồi 1V. Rồi ở đây là mình sẽ kết hàng qua bên chân đầu tiên. Rồi cắt len luôn ha. Rồi mình cũng kéo cái đoạn len thừa đó xuống. Ta-da! Sau khi mà mình hoàn thành xong cái mẫu mà mình vừa làm này. Đây. Ở đây thì hai mẫu này cái cửa nó hơi khác nhau một tí, thì tùy theo cái ý thích của mọi người thì mọi người có thể thêu thêm cái đường này, hoặc là không cần, chỉ cần để trơn như thế này. Ở đây thì mình có thêu thêm cỏ. Cái này mọi người thích thì thêu, còn không thì để trơn cũng được, hoặc là các bạn có thể dán thêm cham gì đấy để trang trí thêm. Mình có may hai cái phần nút hít như thế này, hoặc là mình không cần may cũng được, mình không có mình cũng không cần may đâu. Mình dùng cái này để đựng mấy hạt trai, mình để trang trí cho bàn làm việc thôi, nhìn rất là xinh. Mọi người có thể làm theo cái màu mà mọi người yêu thích. Màu có thể làm thành các màu khác như xanh hay tím gì đấy. Rồi, chúc mọi người thành công nha.